quanh xem chú Toán này có cho mẹ chăn vịt à. Chắc chưa. Mình động nó phải khác. Ừ, đúng rồi. Đây anh đang ngồi mấy hôm nay đang liên quan mấy cái giấy tờ ngư phủ anh nhận được tin nhắn của chú rồi. Ừ. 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 Ôi giời, cái mẹ đủ lên thì đơn giản, mẹ đủ xuống mới khó. Ừ. Ừ. Rồi riêng mấy cái đồ này thì cũng không có gì khó cả. Rồi được. Mai ngày kia anh biết là cuối năm rồi thì chú cũng đang cần. Ừ. Thôi được rồi thì để anh ấy anh sẽ gửi. Nào rảnh rỗi anh em mình ngồi nhau tí nhảy. Giờ vịt bó nào. Cảm ơn nghỉ. Ông chỉ giữ đất ông đã bao tiền. Thắng về đất chứ ai thắng về mấy con vịt. Đúng không? Mẹ. Tức là nhìn về bề nổi thì có vẻ mất, nhưng mà bề chìm thì không ai nhìn thấy. Mẹ, đất giá trị tăng mấy chục lần thì đích ai để ý. Đúng không?